Nhiều đó, nhiều không? Đây là con đeo bắt hả? Cho nhỏ xíu không vậy? Dạ. À, sao bữa nay em có tôm tích bự hả? Đâu đi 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 coi lỗ nó bắt đi đi. Đi đi con, nó hiền lắm đi. Đó có lỗ nè, có lỗ nè. Chút nó lên luôn hả? Chút nó lên không? Trời ơi ghê vậy. Chút một phát một lên luôn à. Ghê vậy. Nó chế cái đầu độc á luôn. Đi. Dúc nước hay khô đâu dúc được. Chín khô được không con? Dạ, đúng rồi. Hay không? Cái đây là cái dụng cụ bắt tôm tích mới nha. Ghê không? Vô quá trời tôm tích luôn. Chỗ nào bắt cũng được á Liêu.
giờ mình đi theo cái cháu áo vàng nha, cháu áo vàng hãy cùng cái dụng cụ bắt cái bắt tôm tích. Cái dụng cụ này lạ lắm nha, giống như cái ống bơm vậy đó. Đó ngoài chỗ này nhiều nè, chỗ này nhiều nè, chỗ này nó mềm mềm nhiều lỗ nè. Chắc là đó lỗ nữa nè. Có không bơi lỗ hả? Đây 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 tôm tích. Đâu đâu còn lỗ nè, lỗ nè, đó coi nè nha, hút luôn cái ống bơm này nha, hút lên nè. Đó, lên nè, thấy chưa? Bắt tôm tích đọc không? Trong đó hút được không? Đây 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 đây, hút tiếp. Đây đây đây, đó. Đó đưa con đi đó, con tôm tích nè, thấy chưa? Đó nó bơi nè. Đây đây, thùng đâu, thùng đâu? Còn đâu bỏ vô thùng con, bỏ thùng quá trời luôn. Đó, đây là đầu cống luôn, đó quá trời luôn nè. Rồi, không thấy, không thấy. Nó bắt trên cạn được luôn á. Trên cạn nó hút được luôn. Từ từ nha, rút lên nè, từ từ nè, từ từ. Từ từ cho ta thấy nè, đây nè, đó, thấy chưa, thấy hay không? Nữa nè, đó, nữa nè, bà con coi nè, đó, hút như cái ống bơm hút lên nè, có. Đây nè, có lỗ nữa nè, đây nè các bạn coi nha, coi em nó hút ra, đó, xịt nước luôn. Lên chưa, đó. Đó, công cụ bắt tôm tích mới nha, của làng trẻ Phước Hải. Con. Đó, thấy cháu nó hút hay không? Quá trời luôn. Hút bằng cái cây này cơ bộ nó dễ nha các bạn. Qua nè con, đây chuẩn bị coi tiếp nè. Thank you.
Ừ, con chào đi, quay lại chào đi, quay lại chào đi con. Chào chào, hello, chào. Quá nhanh, quá nhanh. Bắt dụng cụ này bắt quá nhanh, quá nguy hiểm. Cho em coi cái, em tích nè.